Năm 1975, một sự kiện chấn động toàn cầu. Hàng trăm nghìn người Việt rời bỏ quê hương, mang theo khát vọng về tự do và ổn định. Họ đặt chân đến một vùng đất xa lạ, nơi Houston, Texas, trở thành một trong những điểm dừng chân quan trọng nhất. Nhưng chỉ sau 2 năm xây dựng lại cuộc đời, họ đã phải đối mặt với một thực tại phũ phàng. Không phải đói nghèo hay rào cản ngôn ngữ, mà là một bóng đen xuất phát từ chính cộng đồng của họ. Đó là hình thức tội phạm có tổ chức được gọi là bảo kê cưỡng bức. Nó không phải là một sự cố đơn lẻ. Vụ việc tại Houston 1977, 1978 sau này được các nhà nghiên cứu và cơ quan liên bang xác nhận là bằng chứng sớm nhất về sự hình thành của tội phạm có tổ chức châu Á tại Mỹ. Khoảng 5 vụ tống tiền bằng đe dọa bạo lực đã được ghi nhận. Để hiểu rõ, chúng ta phải phân tích sâu hơn. Cộng đồng người Việt lúc đó đang trải qua khủng hoảng niềm tin kép. Họ đã mất niềm tin vào chính quyền của Việt Nam và chưa kịp xây dựng niềm tin vào cảnh sát Mỹ. Rào cản ngôn ngữ và văn hóa khiến họ không tìm được sự giúp đỡ từ bên ngoài, biến họ thành mục tiêu hoàn hảo. Tiệm phở, tiệm tạp hóa, những nơi chốn mưu sinh nhỏ bé lại là nơi dễ bị khai thác nhất. Thủ phạm bao gồm các nhóm như Việt Chiên, không phải là những kẻ cướp vặt. Họ là những người có tổ chức và kỷ luật. Họ đã mang theo kinh nghiệm vận hành xã hội đen từ các khu chợ lớn cũ. Họ biết cách khai thác sự liên kết sắc tộc và sự im lặng của cộng đồng để bảo vệ mạng lưới tội phạm của mình. Chiến thuật tống tiền của chúng là sự thao túng bậc thầy, tấn công vào tâm lý và tinh thần của nạn nhân. Thứ nhất, chúng lợi dụng lòng yêu nước. Chủ tiệm bị ép phải đóng góp cho quỹ chống cộng hoặc hỗ trợ chính trị. Việc nộp tiền bảo kê được biến thành một nghĩa vụ đạo đức giả. Từ chối nộp tiền là đồng nghĩa với việc bị cộng đồng gán mắt xấu. Thứ hai, sự đe dọa bạo lực. Tài liệu ghi nhận rõ các vụ liên quan đến đe dọa bạo lực. Điều này có nghĩa là mỗi lời từ chối đều có thể dẫn đến phá hoại tài sản hoặc tấn công thể xác. Chúng không cần phải thực hiện hành vi ngay lập tức. Chỉ một lời đe dọa rình rập liên tục cũng đủ để đóng băng hoạt động kinh doanh. Hãy đặt mình vào vị trí chủ tiệm. Họ biết rằng nếu báo cảnh sát, chúng sẽ trả thù khủng khiếp hơn. Sự im lặng là lựa chọn duy nhất để sinh tồn. Bất chấp các vụ việc, cảnh sát Houston vẫn hoàn toàn bị động. Chúng ta phải nhìn nhận sự thật. Hệ thống tư pháp Mỹ lúc đó chưa hề có kinh nghiệm đối phó với mô hình tội phạm có tổ chức châu Á. Rào cản ngôn ngữ khiến lời khai của nạn nhân không được ghi lại đầy đủ và chính xác. Điều này tạo ra một vòng luẩn quẩn. Không có lời khai chính xác, không có bằng chứng, tội phạm nhẫn nhơ. Hơn nữa, các công cụ pháp lý truyền thống đã thất bại. Luật RICO được tạo ra để chống lại mafia Ý với cấu trúc kim tự tháp rõ ràng. Nhưng các nhóm tội phạm Việt lại hoạt động theo mô hình lỏng lẻo hơn, liên kết qua các mối quan hệ xã hội. Công tố viên không thể chứng minh được một doanh nghiệp tội phạm có tổ chức theo đúng định nghĩa của RICO. Đây là một lỗ hổng pháp lý khổng lồ. Và đây là kết quả của sự bế tắc đó. Trong số khoảng 5 vụ việc, chỉ một vụ dẫn đến kết án. Hình phạt là 2 năm tù và một khoản tiền phạt nhỏ. 2 năm tù. Mức án này không tương xứng với mức độ tội phạm và nó gửi đi một thông điệp vô cùng nguy hiểm. Rủi ro pháp lý là thấp, lợi nhuận từ việc tống tiền cộng đồng Việt là cao. Việc này không chỉ thất bại trong việc trừng phạt kẻ xấu, mà còn hợp pháp hóa sự sợ hãi trong cộng đồng. Sự kiện Houston 1977 là tiền đề không thể phủ nhận. Thất bại của cảnh sát và tư pháp đã tạo ra mô hình kinh doanh tội phạm sinh lời. Các băng nhóm bắt đầu lớn mạnh, sử dụng lợi nhuận từ bảo kê để tài trợ cho các hoạt động phạm pháp khác. Địa bàn nhanh chóng lan rộng ra các khu vực có cộng đồng Việt lớn như California, Virginia và New York. Đến thập niên 80, các hoạt động này bùng nổ thành những vụ án lớn hơn. Điển hình là các vụ cướp tiệm vàng chấn động. Những tên tội phạm này đã trưởng thành từ chính môi trường hỗn loạn và bất lực mà vụ án Houston đã khởi đầu. Chúng đã học được rằng nếu bạn nhắm vào chính cộng đồng của mình, cơ hội bị bắt và bị trừng phạt là cực kỳ thấp. Vấn đề này nghiêm trọng đến mức các cơ quan liên bang không thể làm ngơ. Phải đến khi các vụ việc lớn hơn xảy ra, được nhắc đến trong báo cáo Washington Post năm 1984, và đỉnh điểm là báo cáo OGP năm 1991, chính quyền liên bang mới thực sự xem đây là mối đe dọa quốc gia và bắt đầu thay đổi chiến lược điều tra. Phân tích chuyên gia, sâu lắng. Câu chuyện về bảo kê cưỡng bức là một bài học lịch sử cay đắng. Nó minh chứng cho sự yếu kém của hệ thống trong việc bảo vệ cộng đồng nhập cư mới.
Nó cho thấy thế hệ người Việt đầu tiên đã phải chiến đấu trên nhiều mặt trận, chống lại sự nghèo đói, sự phân biệt và cả sự lộng hành của tội phạm nội bộ. Việc họ giữ im lặng không phải là sự chấp nhận, mà là sự sinh tồn có tính toán trước một hệ thống pháp luật không tin tưởng họ. Houston, Texas ngày nay đã thay đổi. Cộng đồng người Việt đã vượt qua những thử thách khủng khiếp đó. Sự thịnh vượng ngày nay là kết quả của nghị lực và sự hy sinh của một thế hệ đã buộc phải chiến đấu không chỉ để tồn tại mà còn để giành lại danh dự và quyền được kinh doanh trong hòa bình. Chúng ta không được quên vết thương này. Kết thúc mạnh mẽ và kêu gọi. Vụ án Houston 1977 là cánh cửa đầu tiên. Nếu bạn muốn biết chi tiết về cách các băng nhóm đã phát triển thành mạng lưới tội phạm khét tiếng nhất ở Mỹ, hãy bấm đăng ký và để lại bình luận chi tiết phần 2 ngay bên dưới. Hẹn gặp lại bạn!